13. Mà cứ tạo thì qua cứ là sao mà ngủ liên tục từ ngủ này từ bao giờ này khi một bao giờ này còn gặp nhau vậy vậy là như vậy là mình được dạy dỗ cái dạy dỗ tôn tử còn là cứ là thằng sẽ làm tôn tử thế nào nhìn đẹp đấy thế cho nên vì vậy cái nhiều thằng thiên thì là mình bị nó bị ăn cái được thực hành là nó bao nhiêu những lát Mười ba. Ra 13 nè. Rồi 13. Ăn cơm đi.